Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay tôi xin chia sẻ với quý vị và các bạn cách sơn vết bẩn trong căn hộ. Chuẩn bị sơn vết bẩn cho căn hộ, ta cần chuẩn bị đồ và những vật tư sau. Đầu tiên, ta phải kiểm tra màu sơn theo đúng màu sơn của căn hộ đã được sử dụng trước đây. Ta kiểm tra trên vỏ thùng. Đây là mác sơn đã sử dụng trong căn hộ. Mỗi chổi sơn nhỏ, một miếng khăn hoặc một miếng mạt để lót xuống, tránh rơi ra sơn trong quá trình sơn rơi ra sàn. Một cái lu sơn, một miếng giấy giáp và một cái khăn sạch. Bắt đầu quá trình sơn, ta triển khai những bước như sau. Đầu tiên, ta dùng khăn để trải ra dưới vết mình nhịn sơn. Dùng giấy giáp đã được chuẩn bị sẵn đánh qua vết bẩn mình định sơn. Dùng chổi sơn, dùng chổi sạch quét qua vết sơn cần sơn. Đối với vết sơn, đối với vết bẩn và nhỏ, ta chỉ cần dùng chổi sơn loại nhỏ để sơn tỉa. Ta mở thùng sơn ra, ngoáy đều, quét đều lên vết bẩn cần sơn. Và đợi sơn khô đi sẽ trùng với màu của tường cũ. Cuối cùng, ta đậy thùng sơn lại, dùng khăn sạch lau những vết sơn có thể rơi ra. Vừa rồi tôi vừa chia sẻ với quý vị và các bạn xong cách sơn lại vết bẩn trên căn hộ. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm